Rồi, xin chào các bạn. Cái bài lát trước chúng ta đã tìm hiểu về 4 cái loại dịch vụ có trên K8s. Đó là Cluster IP, Nodeboard, Load Balancer và External Name. Thì bây giờ Nodeboard thì chúng ta đã biết là nó sẽ mở một cái IP và một cái board trực tiếp truy cập vô một cái board của chúng ta, thì nó sẽ không được bảo mật. Còn Cluster IP là nó sẽ tạo ra một cái IP nội bộ, và IP đó nó không thể truy cập từ bên ngoài vào. Thì bây giờ để sử dụng Cluster IP mà để có thể truy cập từ bên ngoài vào, thì chúng ta phải kết hợp với Cluster IP thêm một cái service khác. Cái service đó gọi là ingress đó. Thì tại sao cần có cái ingress đó? Thì nếu mà mình sử dụng Nodeboard á, thì giống như là mỗi một cái board nó sẽ có một cái line internet riêng truy cập vô, thì IT hoặc là quản trị họ không thể nào control được cái traffic đi ra đi vô, thì nó rất nguy hiểm. Do đó để quản lý tập trung cho tất cả các board, mình có thể điều khiển được cái lưu lượng ra vô. Thì giống như mình cứ tưởng tượng giống như mỗi cái board là một cái máy tính của người dùng, thì bây giờ mình phải cấm tất cả các máy tính của người dùng, cấm dây mạng cho họ đi vô một cái con tường lửa, một cái con firewall chung đó, thì mình mới có thể điều khiển được các lưu lượng ra vô thông qua cái con firewall đó. Thì cái con firewall đó ở đây mình gọi là cái ingress controller nha. Đó. Thì còn cái ingress là gì? Cái ingress service là một cái board, nghĩa là những cái board ở trên cái con firewall đó. Ví dụ cái con firewall đó có 8 board đi, thì mỗi cái board đó nó sẽ kéo một dây mạng, nó cắm vô từng cái máy tính user đó. Thì những cái board đó thì mình gọi là ingress service ha. Đó, như vậy là ingress nó sẽ có hai thành phần. Một thành phần gọi là ingress controller, mình có thể hiểu nó nôm na là giống như con firewall vậy đó. Còn ingress service là cái board ở trên con firewall đó. Đó, thì trên cái board đó mình có thể cấu hình những cái rule để mình chặn inbound outbound, nó đại khái như vậy. Còn ingress controller là một cái firewall chung để quản lý tất cả các board ở phía sau đó. Mình nói nôm na như vậy cho mấy bạn dễ hiểu ha. Đó. Còn cái Nodeboard mà mình đã tìm hiểu thì giống như là mỗi Nodeboard đó là mình cho thêm một cái sợi dây internet riêng kéo thẳng vô, nó không qua bất cứ một cái firewall gì cả đó. Vậy tại sao đã có Cluster IP mà vẫn cần cái Nodeboard để có thể truy cập trực tiếp để làm gì? Thì thông thường mình sẽ sử dụng cái Nodeboard đó để tạo một cái đường line riêng trong trường hợp mình cần test cái issue gì đó, để mình có thể cô lập vấn đề là cái issue đó nó đang nằm ở trên cái board hay là nó đang nằm ở những cái tầng khác đó. Ví dụ như mình tạo ra khi mình tạo ra cái board mà mình không biết cái board mình nó có hoạt động đúng hay không, thì đầu tiên mình sẽ mở cái Nodeboard đó, coi như không qua bất cứ file kỳ cả, để mình dễ test cái con container ở trong đó coi có hoạt động có đúng không đó, nó có bị lỗi gì không, nó có bị fail chỗ nào hay không đó. Thì nếu mà nó không fail chỗ nào thì nữa, thì có nghĩa là cái board đó, cái container đó nó đã hoạt động đúng. Thì lúc này mình sẽ tắt cái Nodeboard đi, mình sẽ tạo cho nó một cái ingress service để nó kết nối vô cái con ingress controller để nó có thể đi ra ngoài, và mình có thể quản lý ở trên cái con ingress controller đó. Đó là lý do tại sao mình có cái Nodeboard ha. Ok, như vậy tóm tắt lại là để một cái board có thể đi ra ngoài thông qua một cái Cluster IP thì mình cần phải có một cái ingress. Thì cái ingress đó nó sẽ chia ra hai thành phần. Một cái là ingress controller, để có thể hiểu nôm na giống như là một cái con firewall sử dụng chung cho tất cả các board, và ingress service chính là những cái board mạng ở trên cái con firewall đó, để nó kết nối tới từng cái board ở bên trong đó, để điều khiển cái lưu lượng ra vô đó.
Rồi, ok, bây giờ mình bắt đầu mình vô bài học ha. Đây, đây là cái mô hình K8S của mình ha. Rồi, thì ở đây mình lúc trước mình đã có cấu hình một cái HAROC và một cái keep align ở đây, thì nó giống như là một cái gateway ở phía ngoài này rồi, đúng không? Đó, sau đó nó sẽ qua cái cụm K8S mình, nó có mấy cái node 1 đây, node 1, node 2, node 3. Đó, rồi sau đó ở đây mình sẽ có một cái ingress, đó, bao gồm cái ingress controller và cái này là ingress service nè. Đó, nó chứa những cái rule trên đó. Ví dụ như mình muốn cắm một cái IP hoặc là một cái subnet nào đó, chỉ cập vô cái port bên trong thì mình sẽ cấu hình cái rule ở trên cái ingress service. Đó, thì giống như là ở trong firewall thì mình sẽ cấu hình cái rule trên từng cái port của con firewall đó, đúng không? Thì cái port đó nó đang kết nối trực tiếp tới một cái máy tính nào đó. Đó, thì ở đây nó cũng giống như vậy. Đó, sau đó nó vô đây, nó vô cái service, cái service ở đây là cái letter IP đó. Đó, sau đó nó sẽ nói chuyện với mấy cái bot phía sau đây. Đó, rồi các bạn hiểu sơ bộ đó là như vậy, đúng không? Đó, thì mình ở đây mình có thể hình dung là cái cụm K8S này nó cũng giống như là một cái mạng nhỏ nội bộ bên trong mà nó quản lý. Đó, nó cũng chia ra những subnet nhỏ bên trong, nó cũng có các firewall này nọ ha. Nó cũng giống như một cái mạng nội bộ bé bé tự nó tạo ra để nó quản lý. Đó, mình có thể hiểu vậy ha. Đó, đó, ingress visual hay gọi là ingress service đó. Đó, nó để định nghĩa các rule. Đó, từ bên ngoài vào các service bên trong letter ha. Đó, nói về cái rule thôi. Đó, rồi cái ingress class name này là khi mình tạo cái ingress controller thì nó sẽ tự tạo ra một cái ingress class name và nó sẽ đặt tên là Nginx ha. Tại vì mình sử dụng cái controller tên là Nginx controller, thành ra cái class name nó sẽ đặt là Nginx ha. Đó là default, nó tạo ra một cái class name như vậy khi mình cài cái controller của Nginx. Rồi, ok. Đó, đó, khi mình tạo ra một cái thì thực tế cái ingress controller nó cũng chỉ là một cái máy, một cái bot thôi. Đó, một lát nữa khi mình tìm hiểu sâu vô cái cơ chế hoạt động mình sẽ hiểu rõ hơn về cái này ha. Đó, thực tế nó cũng là một cái bot thôi, nó cũng là một cái container tạo ra và nó đóng vai trò là một cái firewall đó để quản lý tất cả các bot còn lại ha. Đại khái nó giống như vậy. Rồi, đó, cái mô hình lab của mình hiện tại đó. Đó, có keep line nè, HAROC, nó ingress controller là cái này khi mà mình cài cái rancher ở những bài lab trước thì mình đã cài cái ingress controller rồi. Đó, nhưng mà mình chưa tạo ra những cái ingress service ha. Đó, chưa tạo ra, nghĩa là mình chưa có kết nối những cái con bot ở trong vô cái ingress controller này, mình chưa có kết nối ha. Đó, chỉ có con rancher thôi, con rancher mà mình truy cập như thế này nè. Đó là bản thân con rancher này nó đã có một cái ingress service rồi ha. Nó để nó kết nối vô cái controller Nginx rồi. Đó. Đó, đây mình có thể thấy ở đây cái con rancher là nó nằm ở trong cái namespace là cache system ha. Đó, thì mình có thể thấy ở đây mình sẽ có một cái ingress đó của con rancher. Đó, đó, nó đang kết nối tới controller Nginx ở đây. Đó, đó, ok. Rồi, một lát nữa khi mình làm ví dụ các bạn sẽ hiểu cái này là cái gì ha. Đó, thì bây giờ mình chỉ nói trước để các bạn thấy sơ thôi. Một lát nữa có thể mình sẽ quay lại mình nói thêm về cái này. Đó. Đó,
thì để điều khiển được cái lưu lượng vào ra cái cụm K8S thì mình có thể có những cái vị trí để mình điều khiển nó ha. Ví dụ mình có thể chặn ở cái mức HA proxy là cái mức ở gần như ở phía bên ngoài cùng ha. Đó. Rồi tiếp đó là mình có thể chặn ở cái ingress nè, là cái mình chuẩn bị mình làm nè. Đó, ingress service đó. Đó. Rồi mình có thể chặn ở cái network policy ha, là trong mỗi cái bot của mình. Thì bạn mới tưởng tượng cái bot là giống như là một cái máy ảo Windows, ví dụ máy ảo Windows hoặc là máy ảo Linux đi, thì trong bản thân của nó cũng có một cái firewall của nó. Ví dụ đối với Linux thì nó có cái IP table, đúng không? Đó, thì ở đây là mình đang chặn ở cái mức sau cùng đó. Đó. Rồi còn có một tầng firewall nữa, ví dụ như là trước cái cụm K8S của mình đó, thì mình có con firewall bự của công ty bên ngoài, đại khái giống vậy. Thì mình có cái tầng ở đó nè ha. Đó. Vậy khi nào mình sử dụng cái tầng nào trên cụm K8S ha. Ví dụ như mình muốn cắm cả một cái subnet nào đó đi vô tất cả các bot ở phía trong, thì mình sẽ cắm nó ở trên cái HA proxy, đúng không? Đó, thì tại vì đó là cái rule chung áp dụng cho tất cả các bot phía trong, thì mình sẽ sử dụng ở trên đây. Đó, ví dụ muốn chặn một cái IP đó truy cập vô một cái bot nào đó, thì mình có thể mình cấu hình ở trong cái inset của cái bot đó ha. Đó. Rồi kỹ hơn thì mình sẽ cấu hình thêm ở trong cái shop firewall ở trong cái con container đó ha. Đó, ví dụ nó nằm ở đây. Đó. Đó. Đại khái nè, giống như là cái file YAML này để chặn một cái lưu lượng traffic đi vô mỗi con bot. Đó, ví dụ mình sử dụng address result nè. Đó. Đó, mình thêm ở đây deny. Đó, coi như là mình cắm cái IP, cái host này truy cập vô cái bot này ha. Đó, truy cập vô cái my app của mình. Đó, hoặc là mình cho phép đó thì mình là wireless. Đó. Đó, thì đi mình cho phép nguyên một dãy ha, sạc 8 một dãy IP này sạc 24, ví dụ vậy ha. Đó. Đó, tùy theo cái nhu cầu của mình chọn mình chặn ở đâu ha, cho nó phù hợp, cho nó đúng. Đó. Thì cái nào chung nhất thì mình nên chặn ở ngoài HA proxy. Đó. Thì lúc đó nó sẽ giảm nó giảm cái performance cho cái phần address của mình. Đó. Rồi nó sẽ không đi vào được router của mình, thì tại mình chặn ở bên ngoài rồi, mình chặn ở ngoài cái cửa chính rồi thì nó khỏe hơn. Thì thay vì mình chặn ở từng cái phòng, đúng không? Đó, thì mình dễ quản lý hơn. Ví dụ lúc mình cần chỉnh sửa gì đó, thay vì mình phải chung một cái mà mình không tạo ở ngoài cái cửa chính mà mình tạo ở từng cái cửa nhỏ, thì lúc chỉnh sửa mình phải lên từng cái cửa nhỏ để mình chỉnh, thì nó vừa tốn tài nguyên vừa tốn thời gian, đúng không? Thì cái nào là cái thường số chung thì mình chặn ở cái HA proxy. Đó ha. Ok, rồi bây giờ mình vô thực hành ha, để mình hiểu rõ hơn. Rồi đầu tiên mình sẽ cài cái ingress controller, và ở đây là mình sẽ sử dụng cái hàng Nginx ha. Thì cái bài này thì khi mình cài cái rancher thì mình đã cài rồi, nên bây giờ mình không cài lại. Thì đây mình có thể thấy nè, có thể chọn là Nginx, ingress Nginx. Đó, các bạn có thể thấy ở đây, ingress Nginx nó là một cái deployment như mặc định là nó chỉ có replica là bằng 1 thôi. Hai là do mình chỉnh lên để ví dụ mình có shut down mà bao cái máy đó thì nó sẽ tạo ra ở trên một cái máy khác ha, chứ không là nó sẽ chết luôn. Đó. Thì mình nên đổi nó là replica lên 2 hoặc là lên 3, hoặc là mình có thể chuyển nó thành daemon set giống như là trước đó mình có nói ha. Đó. Đó. Thì đây nó sẽ tạo ra hai cái bot. Đó. Đó. Là mở nốt 2 và nốt 3. Đó.
Rồi vô phần service, mình đã thấy ở đây là có một cái ingress exit controller mà dạng là noteboard ha. Đó. Rồi thì ở đây mình đang mở một cái board trực tiếp đi vào cái board của cái con board exit controller này ha, ở bất kỳ cái node nào qua cái board 30080 và 30443, đúng không? Thì giờ mình thử, mình chỉ cập thử nha, 30080 343. Rồi rancher 2.30080. Cái này đi để bảo đảm là nó không có bị lục cache nha. Chưa. Đó, nó tới đây 5830080. Đó, tại vì rancher mình đã map cái domain cho nó rồi thì nó sẽ vô trong rancher ha. Rồi ở đây any node 2.3080 hoặc là 30443. Đó, best request ha, hoặc là 30880 30080. Rồi nó là not found ha. Đó. Đó. Tuy là nó mở cái noteboard đi trực tiếp vô trong cái con controller, nhưng mà cái cấu hình của cái web server engine X ở trong cái bot controller đó thì nó đang trả về cái lỗi là 404 thôi, tại vì nó không có các dịch vụ gì nó đang chạy hết ha. Đó là do cái lỗi, nghĩa là nó đã truy cập vô được rồi, nhưng mà cái web server engine X ở trong cái con bot controller đó nó đang trả về cái lỗi 404 ha. Đây, nghĩa là cái con này nó đã truy cập vô cái bot rồi nè. Đó, rồi cái bot này nó sẽ vô cái container này. Đó, và cái web server trong cái container này nó trả về cái lỗi 404 ha. Ví dụ mình có thể vô đây mình kiểm tra. Đó. Đây 404 đây. Này. Đó. Đó, mà thấy không, nó chạy về lỗi 404 ở phần 30080 ha. Đó. Rồi ok. Đó. Rồi như vậy mình có thể hiểu ở đây khi mà mình vào cái Ingress Engine thì thực tế cái Ingress Engine controller như hồi nãy mình có đề cập, nó là một cái bot ha, một cái container tạo ra giống như là mình tạo ra một cái firewall mềm vậy đó. Đó, một cái firewall mềm đó, rồi mình đặt tên là Ingress Engine controller, đó là một cái firewall mềm cho mình tạo ra. Đó, và nó đang chạy như một cái cái bot, cái container ở trên cụm Katamet này luôn. Rồi còn cái Ingress service thì là cái bot. Đó, ví dụ con rancher đó, như nãy mình nói đó, như con rancher mình nói đây, đúng không, thì nó tạo ra một cái Ingress service đó, để nó kết nối vô cái firewall Ingress controller của hồi nãy ha. Đó. Đó, thì từ bên ngoài, lúc này bên ngoài lưu lượng
nó sẽ đi vô cái con controller trước, là cái con firewall trước, rồi xong nó vô tới cái address này, cái switch này, rồi xong nó chỏ vô cái cluster IP, rồi xong rồi nó tới cái board bên trong ha. Đó, đại khái là vậy. Đây đấy, mình thấy đây cái con rancher này có những cái cluster IP nè, đó đúng không, đó nó có cluster IP đó, đó, đó là cái address này, nó sẽ chỏ vô cluster IP này, rồi cluster IP này nó sẽ chỏ vô cái board, đó nó chạy vô cái board ở trong đây, đó. Đó. Rồi ok ha, như vậy mình đã hiểu rõ một vấn đề ở đây là thực tế là cái con firewall đó là một cái short firewall. Short firewall ở đây nghĩa là mình sử dụng một cái máy tính để mình cấu hình nó thành một cái firewall đó, thì nó sẽ đứng ra, nó sẽ gom tất cả các traffic đi vô, rồi nó phân phối ra những cái address service là những cái bọt á trên con firewall đó, trước khi nó kết nối vô các cái container bên trong. Đó, đại khái là như vậy ha. Đó, cái bản chất là như vậy. Rồi ok, bây giờ mình sẽ làm lab ha. Bây giờ mình sẽ tạo ra một cái namespace là def đi, giống mọi lần bài trước. Rồi sau đó mình sẽ tạo ra một cái deployment ha, có replica bằng 2, chạy image nginx ha. Đó. Giờ mình đặt cái selector và cái template có cái tên là app 2.web demo. Rồi mình nhớ cái này ha, để lát mình tạo cái kia nó cũng phải đi theo cái này. Rồi ok ha. Ok, bây giờ mình chuyển qua cái dev. Bạn nào chưa tạo namespace dev thì mình tạo ha. Đây mình tạo rồi, giờ nó tốn thời gian. Rồi, đang trống hết nha, không có gì cả, không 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 hết ha. Service cũng là không ha. Service cũng là không. Rồi copy ha, import nó vô đây, chọn cái dev ha. Tại ở đây mình không có khai báo cái namespace, thì nếu mình không chọn cái dev thì nó mặc định nó sẽ vô default, trừ khi ở đây mình có khai báo namespace. Và trước đó mình tạo cái namespace là dev rồi, thì mình khai báo dev đây thì nó tự động vô dev ha. Rồi import. Rồi nó đang tạo ra ha. Rồi tạo ra hai cái bot trên node 2 node 3. Running rồi ha. Ok. Rồi tiếp theo mình tạo một cái cluster IP. Đó, đặt tên là web demo. Đó, setter mình nhớ hồi nãy không? Đó là app 2.web demo. Đó, mình phải đặt giống vậy ha. Đó. Rồi cái cluster IP switch này thì mình sẽ cần map port ha. Target port là cái port của cái container. Đó, cái port đó. Rồi port đây là port của hàm cluster ha, nó sẽ map 80 vô 80. Thì thông thường là mình đặt giống nhau thôi. Đó, chỗ này mình đặt giống nhau. Rồi copy vô ha, chọn dev luôn ha. Rồi mình vô service, đó mình thấy đã có ha. Đó mình bấm vô đây, nó hiện lên. Thì tới bước này vẫn còn đang đúng ha, nó đang kết nối đúng cái selector nè, thì mình mới truy cập vô nội bộ được ha. Rồi tới đây là còn đúng nè. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái ingress resource, là cái ingress service đó. Copy ha. Rồi ở đây mình đặt tên là ingress web demo ha. Rồi mình sẽ đặt cái rule là cái domain là demo.local. Đó. Rồi port 80. Ok ha. Rồi
ingress class name exit. Cái này là cái tên default, mình không thay đổi được ha, trừ khi nào ở cái bước mà mình cài cái controller đó mình đặt tên khác thì chỗ này mình đặt tên khác. Còn default khi mình cài cái controller ra thì nó sẽ đặt tên là Nginx ha. Rồi cái web demo scv này bạn lưu ý ha, cái name này là cái name của cái service cluster IP ha, là cái name chỗ này nè, nha mình phải đặt cho đúng ha. Đây là cái name này nha, đó là mình phải đặt cái đây cho đúng, cho giống đó. Rồi copy bật vô ha, chọn dev luôn ha. Rồi bấm vô đây đó. Rồi mình bấm thử vô đây đó, mà nó nhảy vô cái service này là đúng ha, đó nghĩa là nó đã link thành công đó, tới cái service này đó là ingress nó link tới service đó, còn service nó link tới cái gì đó, service nó link tới cái gì đó. Service thì nó phải link tới cái development của mình ha. Rồi ok đó. Rồi nó có những cái từng bước link như vậy ha, mình phải nhớ ha. Đó vô đây mình bấm vô nó chạy là ok ha, mình bấm vô đây nó link vô đúng cái service mình tạo ra ha, mình thấy được cái bot ở trong đây thì là đúng ha. Còn mình bấm vô cái link đó mà nó không nhảy vô được đây, nghĩa là mình đã tạo link sai. Thì thường sai ở đây là gì, do mình đặt tên không đúng ha, hay là trong đây mình không có đặt tên, nó trùng đó. Mình không đặt tên nó trùng với lại cái service này ha. Trong đây có service này, cái service này mình đặt tên là svc web demo svc, thì trong đây khi mình link tới mình phải gọi tới cái web demo svc ha thì mới là đúng đó. Đấy ingress class nè đó, nó có một duy nhất thôi, tại vì mình có một cái controller duy nhất thôi đó. Đây rồi ok, tiếp theo mình ở đây mình khai báo là demo.local, nghĩa là cái domain để truy cập tới cái con web demo này tên là demo.local, thì ở đây mình phải add host cho nó ha. Rồi bây giờ trên cái máy Windows mình sẽ add host cho nó. Rồi, trên cái máy Windows rồi demo.local 1.8 ha đó, và mình copy cái host này đè vô trong Windows của mình ha. Đó, nó nằm trong, mình cũng nhắc lại đây thôi, system 32 driver C đó, mình copy mình đè vô đây ha, replay luôn đó, renew. Rồi ok, rồi bây giờ mình truy cập ha, thì thay vì đây là rancher.lab.local thì bây giờ nó là demo.local đó. Nha, demo.local 180 đó. Đó, bây giờ mình thử thay thành cái bot khác nữa coi ha. Cho mình sửa trong đây rồi đó, 180 đó là cái bot của cluster IP đó. Đây mình thử sửa 8080 giờ nó cho sửa không nha. Rồi 8080 ha. Ok đó, đó không được nha. Đó. Đó, mình phải khai báo đúng cái bot của cluster IP ha đó.
đó nha. Rồi ok, rồi như vậy mình lưu ý ha, cái bọt chỗ này mình phải khai báo trùng với cái bọt của cluster IP đó. Rồi bây giờ cái 8080 đây đi. Rồi bây giờ mình sửa thử cái cluster IP ha, mình sửa lại 8080 nha. Rồi, mình sửa bằng listen nè, 80 đặt tên TCP, đặt được không đặt được ha, xem lại. Rồi ok, rồi bây giờ mở kênh số ẩn danh đi ha. Đó. Rồi mình đã đổi thành 8080 rồi ha. Rồi mình thử truy cập lại ha. Đó, thành công rồi ha. Đó. Rồi như vậy mình lưu ý ở đây là gì, là cái bọt khi mà mình cấu hình cái Ingress Service này nè. Đó, cái bọt này chính là cái bọt của cái cluster IP, listening của cluster IP ha. Đó, ví dụ listening của cluster IP mình cấu hình là 9999 thì ở đây mình phải cấu hình là 9999 ha. Đó. Rồi ok, vậy là có 2 điểm mình cần phải lưu ý ở đây là cái service name và cái port number nha. Ok rồi, số name và cái port number chính là phải trùng với lại cái service cluster IP ha. Rồi rồi bây giờ mình thử mình tiến hành mình chặn ví dụ mình chặn cái máy Windows của mình đi, mình chặn cái máy Windows của mình, truy cập vô cái con bot này ha, cái con host demo.local này ha, thì mình sẽ thêm cái annotation vô nó ha. Đó, nó nằm ở dưới cái metadata với cái name ha. Rồi bây giờ mình thử tạo ha. Cái này cho phép bây giờ mình deny thì đây mình copy cho đây đi. Rồi hết. Rồi copy ha, copy rồi mình chỉnh lại cái index ha. Rồi ở đây nó có annotation đây nè. Rồi vậy mình mới bỏ cái này đi, bỏ cái này đi, dùng rồi. Rồi có tục vô không, nhớ nha, tục vô. Rồi thì ở đây mình phải tục vô. Rồi rồi con Windows này IP là IP fit 192.168.93.1 ha, IP mình 93.1 rồi 1. Rồi mình lưu lại ha. Ok rồi ok, bây giờ mình thử ha. Sau khi mình đã chặn cái IP của cái máy Windows rồi mình vẫn chưa được ha, có thể là nó đang bị cache. Mình qua chế độ ẩn danh. Rồi mình thấy nó báo là quy định này ha, vậy là thành công rồi đó. Ok ha. Rồi giờ mình thử mình mở lại nha. Đây, bây giờ thay vì là 93 mình để lại cái lớp khác đi, 94. Rồi mình save lại nha. Rồi thử
thêm ẩn danh đi cho nó xóa cache. Đó, vô được rồi không? Như vậy là mình đã có thể chặn được cái IP thông qua cái ingress service ha. Đó. Rồi ok. Thì đây để chặn cái IP thì mình dùng deny list ha. Đó. Còn để cho phép thì mình dùng while list ha, subrank nè. Đó thì mình có thể áp dụng subnet rồi ha, trong đây ha, siêu bao nhiêu đó là tùy mình, hoặc là host đó, tùy mình. Đó. Đó. Rồi như vậy là trong thực tế triển khai sẽ dùng cluster IP kết hợp với lại ingress resource và một cái ingress controller để điều khiển ha, chứ mình không có dùng cái noteboard. Đó, các bạn lưu ý chuyện đó ha. Noteboard để chỉ khi nào mình cần test thôi thì mình mới cần mở một cái đường trực tiếp đi vô. Rồi như vậy đúc kết lại thì mình có thể hiểu là cái ingress controller là nó giống như một cái firewall ha. Đó, firewall cho cả phục vụ cho cả tất cả các bot ở trong cái cụm cluster K8s là con firewall ingress controller ha. Và còn ingress service hoặc là ingress resource đó, nó chẳng qua đó là cái bot có trên cái con controller đó để nó kết nối tới một cái bot nào đó để nó điều khiển ha, nó chặn hoặc là nó cấm hoặc là nó cho phép gì đó. Đó thì mình có thể hiểu là nôm na nó là như vậy cho dễ ha. Rồi nếu mà hiểu sâu hơn thì chúng ta có thể coi cái con ingress controller ở đây. Như hồi nãy mình có nói chẳng qua nó cũng chỉ là một cái deployment, nó tạo ra cái bot và có các container trong đó ha. Đó thì đó giống mình tưởng tượng là giống như nó tạo một cái máy ảo rồi nó build thành một cái firewall cho đó. Rồi thì cái firewall này nó sẽ đứng ra, nó đảm nhận điều khiển tất cả các lưu lượng vào ra tất cả các bot còn lại của cụm K8s đúng không? Như vậy thì cái ingress controller này rất là quan trọng ha. Đó, nếu mà nó chết thì coi như tất cả các dịch vụ của mấy con bot mà mình đi qua nó đều chết theo. Đó, do đó thì thông thường nếu mà mình sử dụng deployment thì mình phải kết hợp với lại HBA ha, là cái mà scale auto scale á, để ví dụ như là nó bị limit, nó bị tới một limit đó thì nó phải tự sinh ra thêm những cái bot nữa ha để duy trì. Đó, rồi mình tăng cái replica lên thì đó là cách thứ nhất ha. Còn một cách nữa là mình không sử dụng deployment cho ingress controller mà mình chuyển nó thành daemon set ha, để nó sẽ tự động tạo ra những cái bot trên từng node ha. Thì ví dụ node đó mình thêm một node mới vào thì nó sẽ tự sinh ra một cái controller trên cái node mới đó để nó tạo ra một cái HA cho mình ha. Rồi thì mình cũng hiểu rằng cái con này không thể chết, thì tất nhiên mình phải tạo một cái gọi là một cái research cho nó về CPU và RAM ha. Đó, hay còn mình còn gọi là cái request đó. Đây đó, mình phải research cho nó cái phần CPU và research cho nó cái memory ha, để lúc nào cái cụm K8s nó cũng dành riêng một phần CPU và một phần memory cho cái controller này để đảm bảo là nó không bị thiếu hụt ha. Đó, còn limit và CPU và memory thì mình sẽ không có limit gì cả, trừ khi mình sử dụng HBA thì mình sẽ tạo cái limit để nó tự động nó scale up ra. Còn nếu mình chuyển qua sử dụng thành daemon set thì mình chỉ cần tạo một cái research version về CPU và memory cho nó ha, là ok. Đó thì có hai cách ha để mình bảo đảm cái controller mình nó luôn phải là HA. Đó, mà các bạn lưu ý ha. Đó. Rồi theo ý mình thì mình nên chuyển cái controller từ dạng deployment
sang daemon set, và sau đó mình reservation cho nó CPU và memory là ok ha, là an tâm. Đó, không cần phải tạo cái scale up gì cả. Đó, tại vì khi cái node của mình nó chết đi thì và khi nó sống lại thì nó sẽ tự tạo lại cái boss ha. Còn ví dụ mình dùng deployment mà giả sử mình chỉnh là replica là 3 đi, khi một node chết thì nó cũng sẽ tự sinh ra một cái boss trên cái node còn lại. Nhưng mà khi mà cái node đó nó sống lại thì nó không chuyển lại cái boss đó về lại ha, mà nó vẫn duy trì cái boss đó trên cái con node cũ. Thì có thể lúc đó là tự nhiên cái tài nguyên của mình nó bị dồn lên cái con node đó, thì theo mình thì nó không hay ha. Đó, mình phải muốn sao mà khi mà cái node mà nó sống lại thì nó nên đẩy cái boss về lại ha, thì nó sẽ tốt hơn, thì nó sẽ không bị tốn tài nguyên. Đó, rồi ok, thì cái bài lab mà chuyển cái controller này từ deployment sang daemon set thì mình đã có trong cái bài tập trước ha, thì các bạn có thể mở ra các bạn làm theo. Đó, rồi ok, như vậy sau bài lab này hầu như chúng ta đã tìm hiểu được tất cả các dịch vụ chính của K8s ha, chỉ còn lại những dịch vụ phụ râu ria. Ví dụ liên quan tới biến môi trường thì nó sẽ liên quan tới các dịch vụ như là config map nè, đó, secret nè, đó là những cái mà áp dụng biến môi trường thì mình sẽ tiếp tục tìm hiểu. Đó, ngoài ra thì sẽ có cái vấn đề là file mount ha, là mình share cái ổ cứng giữa các boss với nhau, giữa host với boss này nọ ha, thì đó những cái phụ thôi, mình sẽ tiếp tục tìm hiểu. Nhưng mà ý mình nói là sau bài lab này hầu như mình đã nắm được tất cả các dịch vụ chính phục vụ trong K8s rồi ha. Thì hy vọng các bạn có thể hiểu được, nắm bắt được những cái kiến thức quan trọng về K8s. Rồi hẹn các bạn ở cái bài lab kế tiếp ha. Rồi bye bye.